Chương 2: Lịch sử Thất Sơn qua cuộc Nam tiến hoàn thành. Phần 1. Trong lúc Thất Sơn còn thuộc đất Chân Lạp, tình hình Trịnh Nguyễn phân tranh và bước đầu cuộc Nam tiến ra sao? Thất Sơn xưa kia nằm sâu trong nội địa thủy Chân Lạp, nhưng hiện giờ đã thuộc về Nam Bộ Việt Nam và đã từng được thổ dân của nước ấy coi là một lãnh vực vô cùng quan trọng. Người tu hành cho là một chốn danh lam huyền bí, có thể vào đó mà tu luyện dễ thành. Nhà chỉ huy quân sự thì coi là một vùng hoa địa, lại có thể cứ hiểm trường kỳ mà kinh bang lập quốc. Kẻ côn đồ cướp bóc lại cậy vào đó làm chỗ lẫn lủi lánh thân, chiêu là đồ đảng. Vì thế, trên bước đường tiến thủ của dân tộc Việt, đất Hà Tiên là một xứ ở biên thùy dị vực sau lưng dãy Thất Sơn, đã lọt vào nước ta từ năm 1714 mà mãi đến 45 năm sau, năm 1759, mức cuối cùng của cuộc tiến binh vào Nam, Thất Sơn mới thu về đất Việt. Muốn rõ được lịch sử quan trọng của vùng sơn lãnh xa xôi ấy, và để hiểu được cả miền đất đai phì nhiêu chung quanh đấy đã sáp nhập vào bản đồ nước Việt Nam từ năm nào và như thế nào, chúng ta hãy ngược dòng lịch sử xem xét lại tình hình chính trị của nước ta từ 100 năm trước ngày hoàn thành cuộc Nam tiến. Từ khi có cuộc Nam Bắc phân tranh, Trịnh Nguyễn 7 lần đánh nhau trong khoảng 45 năm, từ năm 1627 đến năm 1672, làm cho dân gian trong nước luôn luôn đói khổ. Cho nên có nhiều người bỏ xứ chạy vào vùng Mô Xoài, Bà Rịa và Đồng Nai, Biên Hòa để khai mở ruộng đất làm ăn. Năm Mậu Tuất, dương lịch 1658, ở Chân Lạp, nhân có cuộc tranh chấp ngai vàng trong hoàng tộc, họ sang cầu cứu với nước ta. Chúa Nguyễn bấy giờ là Nguyễn Phúc Tần, chúa Hiền. Từ năm 1648 đến năm 1687, còn phải bận lo công việc chống giữ họ Trịnh ở phía Bắc. Nhưng vì quyền lợi của dân Việt miền Nam, nên cũng chia quân sang đánh xứ Mỗi Xuyên, nay thuộc tỉnh Biên Hòa, bắt được vua Chân Lạp là Nặc Ông Chân. Ông Chân xin hàng và hứa sẽ binh vực người Việt sang làm ăn trong đất họ. Năm Giáp Dần, dương lịch năm 1674, lại có cuộc giành ngôi trong hai ngành hoàng phái Chân Lạp, Nặc Ông Đài và Nặc Ông Nộn. Trong khi Nặc Ông Đài xuất ngoại cầu cứu với Simla, thì Nặc Ông Nộn sang cầu cứu với chúa Hiền. Chúa Hiền sai cai cơ đạo Nha Trang là Nguyễn Dương Lâm và tham mưu Nguyễn Đình Phái đem binh sang đánh Nặc Ông Đài. Binh ta phá được thành Sài Côn, rồi tiến thẳng lên vây thành Nam Vinh, Nam Vang, Nâm Penh. Nặc Ông Đài chống không nổi quân ta, phải bỏ thành mà chạy, sau chết ở trong rừng. Còn con là Nặc Ông Thu ra mặt đầu hàng. Vì Nặc Ông Thu là dòng con trưởng, nên ta cắt cho làm đệ nhất quốc vương, đóng ở Long Úc, để Nặc Ông Nộn làm đệ nhị quốc vương, đóng ở Sài Côn. Hàng năm hai vua phải dùng phẩm vật triều cống. Lúc bấy giờ chúa Trịnh ở mặt Bắc, sau khi tiến binh vào Nam lần thứ 7, dương lịch năm 1672, không thắng được chúa Nguyễn, bèn để Lê Hiến ở lại trấn thủ Nghệ An, Lê Sĩ Triệt ở lại làm đô đốc trấn thủ Hà Trung, lấy sông Linh Giang, ngày nay là sông Danh, làm giới hạn, rồi rút binh về, không xâm lấn nữa. Vì vậy miền Nam được rảnh tay, chúa Nguyễn một mặt lo củng cố nội bộ, một mặt lo tiến lần vào Nam. Từ đó dân ta di cư vào Chân Lạp mỗi ngày một đông, thế lực mỗi ngày một mạnh. Năm Mậu Thìn, dương lịch năm 1688, nhân có sự làm loạn giữa những người khách trú do Hoàng Tiến cầm đầu, trước vào hàng chúa Nguyễn xin làm dân Việt, chống nhau với Nặc Ông Thu, đệ nhất quốc vương Chân Lạp. Nặc Ông Thu bỏ lệ triều cống, không chịu thần phục nước ta nữa, lại đào hào lấp lũy, lập thế chuẩn bị đối địch. Chúa Nguyễn là Nguyễn Phúc Trảo, sinh năm 1687, mất năm 1691, hay tin xua quân vào đánh, giết được Hoàng Tiến, và đồng thời vua Chân Lạp cũng khiếp sợ, thần phục như cũ,
Những đất dân ta và người Tàu nhập Việt lịch đã khai thác như Lộc Vũ, Ba Lân, tức là đất Đồng Nai thuộc Biên Hòa, Mỹ Tho thuộc Định Tường, được tự do làm ruộng, lập làng, mua bán. Năm Mậu Dần dương lịch năm 1698, quốc chúa là Nguyễn Phúc Chu, sinh năm 1691, mất năm 1725. Thấy dân ta làm ăn thịnh vượng và đông đúc, bèn sai ông Nguyễn Hữu Kính làm kinh lược đất Chân Lạp, chia đất Đông Phố ra làm dinh huyện, đặt trấn Biên Dinh, Biên Hòa và phiên trấn Dinh, Gia Định, rồi sai quan vào cai trị. Mùa thu tháng 8 năm Giáp Ngọ dương lịch năm 1714, có người khách Quảng Đông tên là Mạc Cửu từ lâu sang khai khẩn đất Mang Khảm, Hà Tiên làm quan ốc nha, như chức tri phủ cho nước Chân Lạp. Nay thấy nước ấy hèn yếu lại hay chia rẽ, bèn thân hành đến Phú Xuân, dùng biểu xin nạp 7 xã của mình đã khai phá được trong nước Chân Lạp, có cả hòn Phú Quốc, mà quy phục Nam Triều. Chúa Nguyễn ưng chịu và đổi tên đất Mang Khảm lại là Hà Tiên Trấn, phong cho Mạc Đinh giữ trấn Hà Tiên, lại ban ấn triện, mãn mạo và cho người đưa về trọng hậu. Xét ra, từ năm 1672 là năm đã ngưng hẳn cuộc đánh nhau với Trịnh ở Bắc, chúa Nguyễn mới tiến được vào Nam. Nhưng giai đoạn này cũng chỉ chiếm được miền Đông và phía Tây, thu phục trấn Hà Tiên mà thôi. Còn các vùng rừng sát hoang vu cực Nam như Lôi Lạp, ngày nay là Gò Công, Tầm Bôn, ngày nay là Tân An, vùng các cửa sông như Bà Thắt, ngày nay là Sóc Trăng, Bạc Liêu, Trà Vang, ngày nay là Trà Vinh, Bến Tre, và đất Tầm Phong Long, ngày nay là vùng Thất Sơn, chạy dọc xuống một phần Sa Đéc, vẫn còn thuộc của người Chân Lạp cố thủ. Nhất là vùng Thất Sơn, họ Mạc về sau đã nhiều phen lâm le lấn sang, nhưng gặp phải địa thế hiểm trở và thường có sự chống trả của người Chân Lạp do Nặc Bồn từ phía Sài Mạc chỉ huy đánh phá hai mặt Sài Mạc ở phía Bắc và Thất Sơn ở phía Đông Hà Tiên, nên đành phải thôi và chỉ khai thác lần hồi trở xuống miền Duyên Hải, Thủy Chân Lạp năm 1739. Phần 2. Chánh sách tâm thực đã áp dụng thời ấy như thế nào? Trong khi chúa Nguyễn lo bành trướng thế lực vào Nam, thì ở Bắc Hà, chúa Trịnh vì chánh sách tham tàn nên phải bị hãm vào một tình trạng bế tắc. Các tầng lớp dân chúng trong xã hội, từ bần nông, thương nhân đến sĩ phu, đều bất bình, hoặc theo các tôn thất nhà Lê, Lê Duy Chúc, Lê Duy Quý, Lê Duy Mật, hoặc nổi lên giấy nghĩa hô hào diệt Trịnh Phù Lê, như Nguyễn Cừ ở Hải Dương năm 1739, Vũ Đình Dung ở Sơn Nam, Nguyễn Danh Phương, quận Hẻo ở Tuyên Quang từ năm 1740 đến năm 1750, Nguyễn Hữu Cầu, quận He ở Men Bể Đồ Sơn từ năm 1748 đến năm 1751, vân vân. Năm Giáp Tý dương lịch 1744, chúa Nguyễn là Nguyễn Phúc Khoát từ năm 1738 đến năm 1765. Thấy thế lực miền Nam đã có cờ vững chắc, chiếm thêm đất Long Hồ, Vĩnh Long năm 1731, và trong vòng 8 năm sau, Long Xuyên miền Cà Mau, Kiên Giang, Rạch Giá, Trấn Giang miền Cần Thơ và Trấn Di miền Bạc Liêu, Bãi Xấu. Lại thấy sự suy bại của chúa Trịnh miền Bắc mỗi ngày một trầm trọng, nên sau 6 năm trị vì, chúa bèn xưng vương, lấy hiệu là Vũ Vương, rồi phong vương cho các vị tiền bối của chúa là: 1. Nguyễn Hoàng, Thái Tổ Gia Vũ, chúa Tiên, từ năm 1558 đến năm 1613. Thứ hai, Nguyễn Phúc Nguyên, Hy Tông Hiếu Văn, chúa Sải, từ năm 1613 đến năm 1635. Thứ ba, Nguyễn Phúc Lan, Thần Tông Hiếu Chiêu, chúa Thượng, năm 1636 đến năm 1648. Thứ tư, Nguyễn Phúc Tần, Thái Tông Hiếu Triết, chúa Hiền, từ năm 1648 đến năm 1687. Thứ năm, Nguyễn Phúc Trăng, Anh Tông Hiếu Nghĩa, chúa Nghĩa, từ năm 1687 đến năm 1691. 6. Nguyễn Phúc Chu, Hiển Tông Hiếu Minh Quốc chúa, từ năm 1691 đến năm 1725. Thứ bảy,
Nguyễn Phúc Chú, Túc Tông Hiếu Ninh, Định Quốc Công từ năm 1725 đến năm 1738. Với chí làm việc lớn, Ngài sắp đặt phẩm trật cho các quan văn võ, chia ra làm 6 bộ. Bộ về văn học gọi là Hàn Lâm, đạo về vệ binh thì đặt làm Võ Lâm. Nước chia ra làm 12 dinh: 1. Chính dinh Phú Xuân, 2. Cựu dinh Ải Tử, 3. Quảng Bình dinh, 4. Vũ Xá dinh, 5. Bố Chinh dinh, 6. Quảng Nam dinh, 7. Phú Yên dinh, 8. Bình Khang dinh, 9. Bình Thuận dinh. Phú Yên dinh, Bình Khang dinh, Bình Thuận dinh là đất thu được của nước Chiêm Thành. 10. Trấn Biên dinh, 11. Phiên Trấn dinh, 12. Long Hồ dinh. 3 trấn cuối cùng là đất thu được của nước Chân Lạp. Dinh nào cũng đặt quan trấn thủ cai trị. Duy có đất Hà Tiên thì đặt làm trấn cho Mạc Thiên Tích làm quan đô đốc cai trị như trước. Lúc này vua Chân Lạp là Nặc Ông Tho, nhờ Vũ Vương ủng hộ mà được làm vua ở La Bích từ năm 1736 đến năm 1748. Nhưng sau đó Nặc Ông Thâm, chú của Tha, thua chạy trốn sang Sim từ năm 1715, lại trở về đánh đuổi Nặc Ông Tha và cướp lấy ngôi năm 1748. Xong chẳng bao lâu Thâm mất. Mấy người con của Thâm tranh ngôi nổi loạn, có người sang cầu cứu với nước ta. Vũ Vương sai Nguyễn Hữu Doãn làm thống soái, đem binh đánh dẹp và lập Nặc Ông Tha làm vua trở lại. Được vài tháng, Tha bị con của Thâm là Nặc Nguyên viện binh xiêm về đánh. Năm 1750, Tha bị thua, phải bỏ chạy sang Gia Định cầu cứu với nước ta. Nhưng việc chưa thành thì Tha đã chết ở đây. Nặc Nguyên từ khi tranh được ngôi vua, thường hay đem binh lấn hiếp người Côn Man là tàn tích dân Chiêm Thành, sang trú ngụ ở Chân Lạp từ năm 1693. Mặt Bắc lại thông sứ với chúa Trịnh Doanh từ năm 1740 đến năm 1767 để lập mưu đánh Vũ Vương mà giành lại đất thủy Chân Lạp. Chúa Nguyễn biết tình thế nên mùa đông năm Quý Dậu 1753 sai ông Thiện Chính Khuyết Tên làm thống soái và ông Nguyễn Cư Trinh làm tham mưu, điều khiển tướng sĩ Nam Dinh đánh Nặc Nguyên. Quân tiến đến Ngưu Chữ, Bến Nghé, lập dinh trại, kén sĩ tốt, trù bị rất nhiều để làm kế khai cương thác địa. Đến mùa hạ năm Giáp Tuất 1754, ông Thiện Chính và ông Cư Trinh chia quân tiến lên. Quân ta chạy đến đâu, giặc đều quy phục, đi qua đất Tần Lê, ra đến sông lớn, có lẽ là sông Vàm Cỏ, cùng hội quân với ông Thiện Chính ở đồn Lô Im. Từ đó nhất tề tiến binh. Những phủ Lôi Lạp, Sôi Rạp, Gò Công, Tầm Bôn, Tân An, Cầu Nam, Ba Nam, Nam Vinh đều hàng cả quân ta chiêu phục được người Côn Man theo về rất đông để làm thanh thế. Nặc Nguyên bị mất cả thành trì, phải chạy trốn với một ít tàn binh xuống vùng Thất Sơn. Nhưng sau sợ họ Mạc và binh Triều biết tin đánh úp hai mặt, lại bỏ chạy đến gần Vĩnh Long. Gặp mùa nước nổi, quân ta phải ngừng đánh đuổi. Mùa xuân năm Ất Hợi, dương lịch năm 1755, ông Thiện Chính từ Nam Vinh rút về đồn Mỹ Tho, dẫn theo hơn 1 vạn người Côn Man mới chiêu phục. Khi đi đến đất Vô Tà Ân, vùng Đồng Tháp 10, bị quân của Nặc Nguyên bất thình lình ồ ra đánh áp. Trận bắt lại người Côn Man, quân của ông Thiện Chính đi hậu tập bị mắc bụi rậm, vũng lầy, không tiếp viện kịp. Ông Cư Trinh mới đem binh của ông đến cứu được lối 5.000 người, vừa trai vừa gái, rồi đem về trú ở núi Bà Đinh, bây giờ là núi Bà Đen, Tây Ninh. Triều đình bắt tội ông Thiện Chính về việc để thất cơ binh và làm mất dân mới về hàng, giáng ông từ chức thống soái xuống làm cai đội, cho ông Trương Phúc Du vào thay thế. Trương Phúc Du hiệp cùng Nguyễn Cư Trinh cho người Côn Man đi tiền phong đến đánh hai phủ Cầu Nam và Nam Vinh. Nặc Nguyên trận này thua to, binh tướng tan rã hết, cùng đường phải chạy sang Hà Tiên, khẩn thiết yêu cầu Mạc Thiên Tích nhờ xin hộ với chúa Nguyễn dùng đất đai hai phủ Tầm Bôn, Lôi Lạp để chuộc tội và bổ vào lệ triều cống đã bỏ 3 năm về trước, cùng để xin cho được trở về nước làm vua lại. Vũ Vương không cho, vì giận Nặc Nguyên đã nhiều lần phản trắc. Ông Nguyễn Cư Trinh thấy vậy dần tới tâu rằng: từ xưa
Sở dĩ dùng đánh binh chẳng qua là muốn giết đứa cừ khôi, mở mang bờ cõi mà thôi. Nay Nặc Nguyên đã hối quá, biết nộp đất, hiến của. Nếu không cho nó hàng thì nó sẽ chạy trốn. Mà từ Gia Định đến La Bích, đường xá xa xôi, không tiện đuổi đánh. Vậy muốn mở mang bờ cõi, chi bằng lấy hai phủ ấy, giữ chặt phía sau cho hai dinh, Phiên Trấn và Trấn Biên. Năm xưa đi mở phủ Gia Định, trước phải mở phủ Hưng Phúc, Biên Hòa, rồi mở đến phủ Lộc Giả, Đồng Nai để quân dân đoàn tụ, rồi sau mới mở đất Sài Côn. Đó là cây kế tầm ăn dâu đó. Nay từ Hưng Phúc đến Sài Côn, đường đi chỉ 2 ngày, mà dân cư còn chưa yên tập, quân giữ cũng có đứa chưa khỏe. Phương chí từ Sài Côn đến Tầm Bôn, đường đi trong 6 ngày, thú binh trụ phòng thực sự chưa đủ. Thần thấy người Côn Manh đánh đường bộ rất tài, quân Chân Lạp cũng đã chột dạ. Nếu cho người Côn Manh ở đấy, sai nó ngăn chống cũng là kế hay. Vậy nên xin cho nước Chân Lạp chuộc tội, lấy hai phủ ấy, cho thần xem xét hình thế, đặt lũy đóng quân, cấp điền sản cho quân dân, chia địa giới, lấy châu Định Viễn để thâu cả toàn bức. Vũ Vương thấy lời tâu hữu lý nên thuận theo nhận lấy hai phủ năm 1756 và cho Nặc Nguyên về nước. Từ đây, với kế hoạch tầm thực của ông Nguyễn Cư Trinh cho người Côn Manh mở đất làm ruộng, và người Việt lần lần lan ra nhiều nơi, hồi này hầu hết đất Thủy Chân Lạp đã rải rác có dấu chân người Việt. Tuy còn đất Tầm Phong Long, vì có vị trí then chốt của Thất Sơn, dân ta chưa tiến lên được. Phần 3. Mức cuối cùng của cuộc nam tiến Thất Sơn mới thu về đất Việt. Năm Đinh Sửu 1757, Nặc Nguyên mất. Chú họ là Nặc Nhuận làm giám quốc, xin dâng đất Trà Vang và Ba Thắt để cầu được chúa Vũ Vương phong cho làm vua. Song liền sau đó, Nặc Nhuận bị con rể là Nặc Hinh nổi loạn giết đi mà cướp lấy ngôi vua năm 1758. Bấy giờ con của Nặc Nhuận là Nặc Tôn chạy sang Hà Tiên cầu cứu với Mạc Thiên Tích. Thiên Tích dần sớ tâu bày các việc của nước Chân Lạp vừa xảy ra và đề nghị nên ủng hộ cho Nặc Tôn được về nước làm vua, kế vị cho cha. Vũ Vương bằng lòng và sai tướng sĩ Ngũ Dinh tại Gia Định hợp với Thiên Tích mà lo việc ấy. Trương Phúc Du vâng lệnh, đem binh đánh dẹp. Nặc Hinh thua chạy và sau bị kẻ thuộc hạ giết. Hoàng tử Nặc Non cùng một ít họ hàng nhà vua bôn đào sang Xiêm. Mạc Thiên Tích đưa Nặc Tôn về nước, rồi lập lên nhà vua và được Vũ Vương sắc phong cho chức phiên vương. Để đền lại cái ân rất trọng hậu của Vũ Vương, Nặc Tôn bèn dâng đất Tầm Phong Long năm 1759. Trong ấy có cả vùng Thất Sơn quan trọng mà ngót 100 năm, từ năm 1658 đến năm 1759. Từ khi bắt đầu có cuộc đụng chạm với người Việt, lúc nào người Chân Lạp cũng hoặc dùng làm nơi trú ẩn, hoặc nương vào địa thế hiểm trở mà tiến binh. Ngoài ra, Nặc Tôn còn cắt thêm 5 phủ: Hương Úc, Cơm Bông Som, Cần Bội, Cam Bon, Sài Mau, Chiêu Mít, Chân Rum, Linh Quýnh, vùng duyên hải từ Seambe đến Pem. Để riêng tạ ơn Thiên Tích, Mạc Thiên Tích đều đem dâng về cho Vũ Vương. Vũ Vương cho sáp nhập vào trấn Hà Tiên. Muốn ngăn chừa sự khuấy nhiễu của người Simla và Chân Lạp, ta lại đặt ra nhiều đồn lũy để cố thủ. Về đường bộ, miền Đông và miền Trung, một đạo binh Côn Manh đóng ở Tây Ninh và một đạo đóng ở Hồng Ngự, Châu Đốc liên lạc nhau do đường tắt vùng biên giới Đồng Tháp 10, Xoài Riêng. Miền Tây, một đạo đánh ở Tịnh Biên để án ngữ Thất Sơn và liên lạc với hai đồn binh Giang Thành và An Giang. Về đường thủy, lập đồn ở hai bên bờ Cửu Long Giang gần nẻo biên thùy. Một, Tân Châu Đạo ở Tiền Giang, quân đóng tại Cù Lao Diên. Hai, Châu Đốc Đạo ở Hậu Giang, quân đóng ở bến An Giang, liên lạc với Tịnh Biên để phòng ngự Thất Sơn. Ba, Đông Khẩu Đạo ở Sa Đéc làm hậu thuẫn cho hai đạo tiền phong Tân Châu và Châu Đốc. Thế là trong một thế kỷ, đất Thủy Chân Lạp hoàn toàn thuộc về nước Việt Nam ta, và dãy Thất Sơn trùng điệp hiên ngang vẫn nằm dọc sau sông Cửu Long kia đến mức sâu cùng của cuộc nam tiến mới chịu nhập vào với lũy tre xanh ngàn đời, để tô đắp thêm cho giang sàng thanh tú của con Hồng, Chẩu Lạc. Phần 4. Thất Sơn với con mắt nhà địa lý của họ Mạc.
Theo như nhiều người đã biết, cái ếm ở Bài Bài thuộc làng Nhân Hưng, quận Tịnh Biên, Châu Đốc, do ông Phạm Thái Chung, tục gọi là ông Đạo Lập, một đệ tử được phép chân truyền của Đức Phật Thầy Tây An, khám phá ra được ở quanh miền rừng núi linh thiêng này từ xưa. Nhưng ít ai để ý xem tại sao mà có, hoặc do ai làm ra với mục đích gì. Căn cứ vào những chữ còn sót lại trên mặt cái ếm này mà xét, vì tấm đá đã bị mòn chữ đi nhiều: Hoàng Thanh, Càn Long, Ngũ Thất Niên, Trọng Thu, Cốc Dân, thì biết được cái ếm này chôn vào mùa thu tháng 8 năm Càn Long, nhà Thanh, thứ 57, tức là năm 1792 dương lịch. Lúc này chính là lúc con cháu Mạc Cửu còn trọng nhậm tại Hà Tiên, Mạc Tử Sanh, Mạc Tử Thiêm. Trừ bọn họ ra, vùng này thổi đó không còn có đám người minh hương nào khác nữa. Như thế, ta có thể nói cái ếm này của bọn họ Mạc với con mắt nhà địa lý, hoặc vì thấy vượng khí của vùng sơn lãnh linh thiêng, hoặc bởi biết có Long Huyệt, sợ đất Việt sẽ phát sinh thánh chúa sau này, nên họ đã ếm trấn ngay từ sau khi cuộc nam tiến của nước ta được hoàn thành. Tại sao họ Mạc đã xin làm dân Việt, đã làm quan cho nước ta, mà còn sợ vượng khí của non sông Anh Tú? Điều đó rất dễ hiểu, xem hai câu thơ thúc kết trong bài Lư Khê Nhàn Điếu của Mạc Thiên Tích: Hải thượng tà đầu, thời độc tiếu, di dân thiên ngoại nhất ngư ông. Ta cũng đủ biết cái chí khí của họ Mạc bao giờ cũng nuôi mộng bá vương, chờ cơ vùng vẫy. Hơn nữa, Mạc Thị Sử còn cho ta biết thêm rằng, từ khi chúa Vũ Vương lên ngôi năm 1744, thì sự chia dinh định phủ được sắp đặt như thế này: từ Phú Xuân đến Bình Thuận, Chính Dinh. Còn phần đất mới lấy được của Chân Lạp thì từ Trấn Biên đến Long Hồ, Ba Dinh, duy đất Hà Tiên vẫn để y làm trấn. Họ Mạc được 3 năm một lần triều cống như lệ của nước chư hầu. Như thế, tuy chưa được cái danh nghĩa cô quả, chứ thực đã có cái tư cách bá vương. Lại như nay tại Hà Tiên, trên Bình Sang còn có nền tế Sơn Xuyên, nền tế Xã Tắc, thì đủ biết họ Mạc bị thúc đẩy đến chỗ không muốn cho Việt Nam có Minh Quân Thánh Chúa ra đời tại vùng Thất Sơn, điều mà chúng ta cho là việc dĩ nhiên, không chi làm lạ. Hơn nữa là sau ngày xuống cái ếm này lỗi 60 năm, vào khoảng năm 1849 đến năm 1856, Đức Phật Thầy Tây An đã cho Đức Cố Quảng Thành trồng 4 cây thẻ quanh vùng Thất Sơn. Ý chừng Ngài đã biết rõ sự trấn ếm của họ Mạc, nên cắm thẻ để trấn áp cho ếm mất thiên đi, hoặc vì sự che chở cho anh linh vượng khí hay long huyệt của nước Việt ta mà Ngài có phận sự phải làm. Hiện giờ ếm còn thấy một cây, và thẻ chỉ còn một vài di tích, nay được cất dinh thờ ở Láng Linh, Châu Đốc, và người đời gọi là dinh ông thẻ. Âu cũng là một dấu tích kỳ bí, để cho người đời còn có thể phân ra nguồn gốc vậy. Trường hợp như cây ếm trên đây không phải là một. Tương truyền rằng Đức Bổn Sư còn lấy được ở núi nước một cây ếm khác, trên ếm có trồng 3 cây da để che lấp đi. Khi Đức Bổn Sư phá được ếm ấy, thì những người Tàu ở Hà Tiên rất oán ghét Ngài. Họ mướn người theo dõi để ám hại.